chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi hẹp bắp size nhỏ như thế này. Mình phối thêm một cái hoa hết sức là dễ thương luôn nè các bạn. Ở trên bề mặt túi thì mình có làm một cái khóa kéo để cố định ha. Cái này chúng ta sẽ phù hợp với đi dự tiệc hoặc là dạo phố cà phê. Nói chung là đi chơi cũng hết sức là dễ thương luôn ha. Các bạn có thể là thay màu tùy thích nè. Ở đây mình làm màu xanh này thấy nó xinh quá trời luôn nè các bạn có thể là thay đổi là màu trắng, màu đen, màu cam gì cũng được hết ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu túi này thì các bạn sử dụng len sợi tự do nha. Mình móc len nhung chanile nè, các bạn có thể là thay thế nhung đũa cũng được nữa, hoặc là chúng ta móc các loại sợi cô tông, miêu cô tông này kia đó, thì chúng ta sẽ chập đôi lại ha, rồi các bạn cứ móc thôi. Nếu mà muốn tăng cái size túi lên đó thì các bạn sẽ móc cái dải móc xích là số chia hết cho 2+1 nha. Và cái kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 5mm nè. Chuẩn bị thêm cho mình cái khóa kéo để mà chúng ta may vô túi, kéo cắt len, kim khâu len và kim chỉ may. Các bạn sẽ tạo cho mình 15 mũi móc xích nha. Tạo nút thắt trước, móc lên 15 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 và 15. Rồi các bạn sẽ đâm kim cái chân móc xích thứ 14 á, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn ha. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn đến cái chân kế cuối. Mình đã móc đến chân móc kế cuối rồi nè. Chân móc cuối thì chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. Và bây giờ các bạn sẽ lật ngược qua đây, chúng ta sẽ móc bên phía đối diện mỗi chân là một mũi móc đơn luôn. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn ha. Chân móc cuối cùng các bạn cũng sẽ móc vào đó là một mũi móc đơn, nẹp cái phần len thừa này vào trong mũi móc luôn nha. Kết thúc hàng móc. Phần đáy túi chúng ta có được là 28 chân móc, các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần thân túi, các bạn móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ tạo một mũi hạt bắp đầu tiên ở chân móc đầu tiên này. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng, giữ nguyên như thế này, lặp lại cho mình thêm 4 lần nữa ha. Quấn len, đâm kim 3 lần chứ, quấn len, đâm kim, kéo len, quấn len, đâm kim, kéo len. Đây chúng ta có được 5 vòng len trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn ha. Chúng ta có được một mũi hạt bắp đầu tiên. Giờ các bạn sẽ móc vào cái chân móc bên cạnh đó, một mũi móc đơn nha. Tiếp tục xen kẽ một bắp một đơn đến cuối hàng luôn. Rồi bên đây, sau khi móc một mũi móc đơn xong, các bạn sẽ tạo mũi hạt bắp, quấn len này, đâm kim nè, kéo len, kéo len qua 2 vòng, 1 nè, 2, 3, 4. Rồi chúng ta có được 5 vòng len trên kim, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn. Móc cái chân móc kế bên sẽ là một mũi móc đơn. Rồi lặp lại như thế đến cuối hàng ha, một bắp một đơn. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Cuối hàng của mình sẽ là một mũi móc đơn ha. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vô cái chân móc đầu tiên. Kết thúc hàng móc thứ hai của cái phần kết thúc hàng móc thứ hai ha. Chúng ta có tổng cộng là 14 hạt bắp, 2 hạt ở hai bên, với mỗi bên đây 6 nữa là chúng ta được 14 hạt nha. Và bây giờ ở hàng móc thứ ba các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào từng chân móc để chúng ta móc mỗi chân là một mũi móc đơn nha. 2, 3, 4. Đó, chúng ta có 28 chân móc thì chúng ta sẽ móc 28 mũi móc đơn cho hàng móc thứ ba này nha.
Mình đã móc đến cuối hàng rồi đây và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ tư. Hàng móc thứ tư sẽ giống như hàng móc thứ hai, hàng móc thứ năm sẽ giống như hàng móc thứ ba. Chúng ta cứ luân phiên như vậy đến cái độ cao mà chúng ta mong muốn nha. Bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và tạo mũi hạt bắp đầu tiên cho mình ở cái chân móc đầu tiên này. 1 2 3 4 và chúng ta có được 5 vòng len trên kim. Các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn. Và chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn qua cái chân móc bên cạnh. Lặp lại như mình hướng dẫn đến cuối hàng luôn ha. Một bắp một đơn đến cuối hàng móc. Rồi các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu hàng này. Lên hàng móc thứ 5 sẽ giống hàng móc thứ 3, hàng móc thứ 6 sẽ giống hàng móc thứ 4. Cứ luân phiên như vậy ha. Hàng chẵn chúng ta sẽ tạo bắp, hàng lẻ chúng ta sẽ tạo mũi móc đơn. Cứ mỗi hàng sẽ là 28 chân móc. Và bây giờ chúng ta sẽ móc đến độ cao mà chúng ta mong muốn nha. Mình đã móc được 9 hàng móc rồi nè các bạn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ha. Và cái phơm túi của mình nó cũng đứng nè các bạn. Chúng ta không cần nẹp canvas cũng được luôn ha. Kỹ hơn thì chúng ta cứ may, còn hỏng thôi thì nó đứng phơm như vậy rồi thì khỏi cần luôn cũng được nữa. Tại vì cái mũi móc hạt bắp này nó cũng đứng phơm đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cắt len đi rồi tiếp tục là nối cái len này để mà chúng ta móc cái phần vai túi nha. Chúng ta có 14 hạt bắp thì chúng ta sẽ chia ra bên đây 2, bên đây 2, đằng trước 5, đằng sau 5 ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy mỗi bên là 5 chân móc để chúng ta móc nè. 1 2 3 4 5 ha. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này. Móc lên một mũi móc xích. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo một bắp ở cái chân móc kế bên. 1 2 3 4. Được 5 vòng len các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Rồi chân bên cạnh này các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Tiếp tục sẽ là một mũi hạt bắp. 1 2 3 4. Rồi các bạn sẽ móc lên kéo len qua chứ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo một mũi trượt ở cái chân móc bên cạnh ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Bây giờ chúng ta có 3 chân móc nè, chân móc hạt bắp các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Chân móc chính giữa mũi móc đơn chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Rồi chân móc hạt bắp các bạn lại móc là một mũi móc đơn nha. Rồi như vậy là chúng ta còn lại là 3 chân móc. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn, tạo một mũi hạt bắp ở chân móc chính giữa. 2 3 4. Rồi kéo len qua và tạo một mũi móc đơn ở chân móc thứ 3. Tiếp tục lên hàng móc tiếp theo chúng ta lại móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, lại móc 3 mũi móc đơn. 1 2 3. Lại móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Rồi các bạn lại tạo bắp, cứ luân phiên như vậy luôn ha. Móc một mũi móc đơn rồi tạo bắp ở đây. 2 3 4. Rồi tạo cho mình vài hàng như thế này nữa đi, lặp lại. Một hàng bắp, một hàng mũi móc đơn nha. Đến cái độ cao mà mình ưng ý rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn gác qua bên phía còn lại. Mình đã móc tổng cộng cái phần dây quai là 17 hàng móc rồi nè các bạn. Bây giờ ở hàng móc thứ 18 chúng ta sẽ móc dây sau. Các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân móc thứ 2 một mũi móc đơn, chân móc thứ 3 2 mũi móc đơn cùng một chân. Bây giờ chúng ta có được 5 chân móc ha.
móc lên cho mình một mũi xích, quay ngược đầu móc lại, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn, móc một mũi hạt bắp vào chân móc thứ hai, ba, bốn, kéo qua, móc một mũi móc đơn vào chân móc chính giữa, móc cho mình một mũi hạt bắp vào chân móc thứ tư nha. 2, 3, 4, rồi các bạn kéo qua, móc một mũi móc đơn vào chân móc cuối cùng, rồi chúng ta có được hai hạt bắp như thế này. Móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ cắt ra một cái đoạn len dài để mà chúng ta khâu vào trong cái thân túi luôn nha. Như vậy là thấy ổn rồi các bạn ơi, không cần canvas cũng đẹp luôn ha. Rồi chúng ta sẽ khâu bên phía đối diện như thế này nè. Rồi giờ các bạn sẽ lấy kim khâu len ra nha, bỏ qua kim khâu len hai bên hai cái hạt bắp như thế này nè. Rồi các bạn sẽ đâm kim, nối mũi đầu tiên, rồi mũi bên cạnh lên cái chân móc thứ hai nè, xong rồi cái chân tiếp theo, và các bạn sẽ làm như thế đến cuối hàng luôn ha. Cứ mỗi chân thì chúng ta sẽ gáp lại thôi. Thôi mình đã khâu đến cuối hàng rồi, các bạn sẽ quay vô phía trong này và tạo cho mình một cái nút thắt nha. Rồi các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này đi, rồi lấy dây kéo ra, chúng ta sẽ may dây kéo luôn nha, cắt bỏ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ may cái phần dây kéo vô. Ở cái điểm này nè các bạn, may khóa kéo thì mình sẽ may từ điểm này sang tới điểm này thôi ha, cho nên là mình sẽ khóa nó lại. Hồi nãy đáng lý ra là có cái phần len len thừa kia là mình sẽ làm cái này luôn nè, mà hồi nãy mình quên đó các bạn, cho nên là bây giờ mình sẽ khâu lại cái chỗ điểm này ha. Đó, như thế này luôn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ di chuyển cái cọng len này nè qua phía bên đây, để chúng ta sẽ khóa bên đó luôn. Hoặc là các bạn cứ nối len qua là được nha. Rồi như vậy là mình sẽ may, và cái này các bạn rút nó chặt lại. Đó, các bạn may bao nhiêu đây thôi nha, rồi còn bao nhiêu len á thì chúng ta sẽ giấu rồi cắt bỏ luôn. Rồi các bạn sẽ cắt len nha. Cái cọng len bên đây thì chúng ta cũng sẽ đưa vô mũi móc luôn, rồi các bạn cũng sẽ cắt bỏ. Các bạn có thể là cắt ờ, đây, ví dụ như chúng ta sẽ trừ ha bao nhiêu đây thôi ha, cắt bỏ một một ít đi, để cho thôi nó bị nhiều quá các bạn, cái nó sẽ dư ở phía trong á, rồi các bạn sẽ khóa nó lại như thế này nè.
Rồi chúng ta sẽ làm nhiều lần ha, qua lại như vậy á. Và bây giờ mình sẽ cắt bỏ cái phần chỉ thừa này ha. Các bạn cũng sẽ tạo nút thắt cho mình ở chỗ đó rồi mới cắt bỏ nha. Rồi tạo thêm cho mình nút thắt. Chúng ta sẽ may từ dây bên đây sang bên kia. Rồi các bạn sẽ ốm nó vô như thế này. Chúng ta sẽ bắt cái mũi đầu tiên ha. Làm chỉ màu trắng cũng được nha các bạn. Rồi xong rồi các bạn sẽ đâm kim. Tiếp tục chúng ta cứ ốm qua như thế này nè, để chúng ta sẽ may ha. Đó, ốm như thế này luôn. Cho nó bằng với cái phần len luôn nha. Bằng với cái phần len nhưng mà mình sẽ khâu ở phía dưới á. Rồi bây giờ các bạn sẽ khâu cho mình đến cuối hàng luôn nha. Kéo nó chặt lại thì chúng ta sẽ không có bị lộ cái phần chỉ màu xanh. Mình đã may qua tới cái đầu bên đây rồi nè các bạn. Bây giờ ở những cái mũi cuối á, thì giờ chúng ta sẽ khóa cái phần chỉ này lại ha. Kéo nó chặt lại. Rồi tạo thêm cho mình một hai cái nữa thôi, để nó vô phía trong luôn ha. Và các bạn sẽ cắt chỉ. Tiếp tục các bạn sẽ nối qua bên kia để chúng ta sẽ khâu phía bên này ha. Phía bên này thì đó, các bạn cứ ốm như thế này nè, rồi chúng ta khâu từ phía bên đây qua phía bên đây luôn ha. Rồi chúng ta sẽ kéo như thế này. Thì cái túi này nó mini mà, cho nên là cái miệng túi thì chúng ta làm gọn như vậy thôi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ hoàn thiện cái bên còn lại, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình có móc thêm một cái hoa ban mai 5 cánh như thế này nè các bạn, để chúng ta trang trí vào trong chiếc túi ha. Nè, ở phía sau này mình luồn như thế này, rồi các bạn sẽ cột nó lại thôi, đơn giản mà ha. Gì nè, thì chúng ta có thể là thay thế bất cứ cái trang trí nào mà chúng ta muốn. Xong cái này cái chúng ta sẽ tháo nó ra, rồi hoặc là cắt cắt nó ra cho nó nhanh. Xong rồi chúng ta sẽ trang trí cái khác vô là nó đã có mẫu khác rồi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt bỏ nó nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng chiêm ngưỡng lại chiếc túi ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.